Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ cách làm sữa chua tại nhà. Thì làm sữa chua mình nghĩ là khó nhưng mà thật ra rất là dễ và đơn giản nữa. Mình chỉ cần lưu ý một vài điểm thì sữa chua của mình khi làm xong nó sẽ đặc nè, nó mịn và ngon lắm luôn. Và với cách làm của Diễm chia sẻ thì thời gian ủ sữa cũng rất là nhanh. Bây giờ mình cùng vào bếp làm món sữa chua với Diễm nha. Để bắt đầu làm sữa chua tại nhà thì mình cần cái sữa chua cái tức là cái sữa chua bình thường thôi. Mình nên chọn cái loại là nó không có mùi vị và nó không có đường luôn. Và cái hạn sử dụng càng mới càng tốt, thì cái men sữa chua nó tốt mình làm ra sữa chua nó mới ngon. Diễm sẽ lấy một cái chén Diễm cân ra 100g sữa chua ha. Và mình để cái sữa chua ở đây, mình đậy kín lại, mình để ở cái nhiệt độ phòng từ 60 cho tới 90 phút, tối đa là 2 tiếng nha. Tại để lâu quá thì cái sữa của mình khi mà làm xong nó dễ bị nhớt. Tiếp theo Diễm có 1 lít sữa tươi không đường ha. Thì mình sẽ lấy cái hộp sữa tươi này ra khỏi tủ lạnh, mình để cùng với lại cái sữa chua luôn. Và để tạo độ ngọt thì Diễm sử dụng sữa đặc có đường ha. Thì mình dùng 1 lon sữa này luôn, giúp cho cái sữa chua của mình nó vừa thơm và nó béo hơn nữa. Về hũ thì mình lưu ý là mình sử dụng hũ rửa sạch ha. Nếu mà nhiệt độ nhà mình nóng ẩm như ở Việt Nam thì sau khi rửa xong mình nên trụng lại bằng nước sôi và mình để cho thiệt là khô ráo ha. Những dụng cụ như là thau, muỗng cũng vậy, mình đều tiệt trùng cho nó sạch. Sau 1 tiếng thì Diễm sẽ khui cái lon sữa đặc có đường này ra và Diễm cho vào cái nồi. Sau đó Diễm sẽ đông ra 2 lon sữa tươi nha. Mình dùng cái lon này mình đông luôn cho tiện, thì nó khoảng 600ml. Sau khi đông vào rồi thì mình khuấy lên cho thật là đều nha, cho sữa đặc nó hòa đều hết với cái sữa tươi. Cái phần sữa còn lại là khoảng 400ml Diễm cho vào một cái nồi nhỏ và Diễm bắt lên bếp. Mình bật cái lửa lớn ha và mình nấu cho cái sữa này nó sôi lên. Trong cái thời gian nấu thì mình khuấy thật là đều tay, nhẹ nhàng, tại vì sữa nó rất là dễ cháy bên dưới cái đáy nồi. Sữa vừa sôi thì mình nhắc khỏi bếp liền, tránh cho sữa nó bị trào, và mình cho ngay vào cái hỗn hợp sữa và sữa ong thọ đó, mình khuấy thật là đều. Dưới cách pha này thì cái hỗn hợp sữa mình nó sẽ đạt cái nhiệt độ là 40 độ C, rất là chuẩn để làm sữa chua. Sữa chua mình sẽ lấy ra và mình khuấy lên cho thật là đều rồi mình mới cho vào cái hỗn hợp sữa nha. Mình cho vào thì mình cho từ từ ha và khuấy thiệt là nhẹ tay. Sau khi cho hết phần sữa chua thì mình tiếp tục mình khuấy nhẹ ha, khoảng từ 15 cho tới 30 giây giúp cho cái hỗn hợp sữa này nó thật là đều thì lúc mà mình làm xong cái sữa chua của mình nó mịn, nó ngon. Nếu mà mình thấy bọt nhiều thì mình hớt bỏ bớt. Thì với cái lượng công thức này Diễm làm được 8 hũ đầy luôn Còn nếu mà mình thích ít hơn thì mình làm từ 9 tới 10 hũ. Có nhiều cách ủ sữa chua, thì nhà Diễm ủ ở trong cái lò nướng ha. Thì mình để ở cái rãnh giữa hoặc là rãnh thứ hai từ dưới đếm lên của lò nướng. Sau đó mình mới bật lò lên, thì mình dùng 2 lửa trên và dưới, mình không có bật quạt ha. Nhiệt độ là 40 độ C. Và mình ủ cái sữa chua này trong vòng từ 4 cho tới 5 tiếng. Dưới cách ủ này thì nhiệt độ nó rất là đều và Diễm thấy thời gian nhanh lắm. Sau 4 tiếng là sữa chua nó đã đặc rồi. Thì mình có thể kiểm tra ha, tùy cái sữa chua của mình cho nhiều hay ít trong cái hũ đó. Sau 4 tiếng thì mình nhìn thấy là sữa chua nó đã đặc, nhưng mà ngay giữa nó vẫn còn hơi mềm. Mình có thể ăn thử nha. Nếu mà mình thấy cái độ chua vừa ý thì mình lấy ra. Diễm thì Diễm thích cho nó chua hơn tí xíu nữa, cho nên là Diễm sẽ để thêm 1 tiếng. Vậy là sau 5 tiếng mình đã có sữa chua rồi. Sữa chua đạt là mình thấy nó sẽ rất là đặc, và khi mà mình úp ngược nó không có hề bị nứt hay là bị đổ ra khỏi cái hũ của mình. Để Diễm quay gần đó, dù mình lắc luôn ha, nó vẫn rất là chắc, nhưng mà khi mà mình múc thử bên trong thì nó vẫn còn mềm. Để Diễm múc thử. Ở trên mặt thì nó hơi đặc, nhưng mà mình nhìn nè thì nó mềm như vậy ha. Sữa chua lúc này nếu mà mình ăn thử mình sẽ thấy nó còn ấm Và bây giờ mình mang mình cất vào trong tủ lạnh ha. Sữa chua này mình bảo quản trong tủ lạnh được 2 tuần luôn. Cái này là Diễm cất tủ lạnh qua đêm rồi. Thì sữa chua khi mà mình cất tủ lạnh xong nó sẽ đặc hơn, nó mịn hơn và ăn lạnh nó rất là ngon.
Những lần làm tiếp theo á, thì mình cứ lấy một cái hũ sữa chua mình đã làm như vậy nè. Mình không có cần phải mua thêm sữa chua cái ở bên ngoài nữa. Sữa chua này á, mình cất vào trong tủ đông đá thì nó giống như kem á, dẻo ngon lắm luôn. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em thành công với món sữa chua. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.